Hãy cùng tôi bước trên con đường theo đuổi những lời dạy của Đức Phật và cùng tôi vượt qua những xô bồ của cuộc sống hiện đại. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những quy tắc nền tảng để áp dụng giáo lý nhà Phật vào thế giới ngày nay và tìm hiểu xem chúng có thể giúp bạn tìm thấy sự bình yên và mục đích sống như thế nào. Trong một thế giới đầy rẫy những xạo lãng và áp lực, rất nhiều người phải chật vật để tìm kiếm sự cân bằng và ý nghĩa cho cuộc sống của mình. Điều này đôi khi khiến cho những lời dạy của Đức Phật dường như trở nên xa vời. Tuy nhiên, sự thật là những nguyên tắc này lại càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết trong xã hội hiện tại. Khi mà hầu hết chúng ta đều kết nối với điện thoại liên tục, chúng ta rất dễ đánh mất chính mình và cảm thấy choáng ngợp trước lượng thông tin khổng lồ mỗi ngày. Điều trớ trêu là, mặc dù được tiếp cận với nhiều thông tin hơn bao giờ hết, nhiều người trong số chúng ta lại cảm thấy xa cách hơn bao giờ hết với những người thân yêu, với chính mình và với thế giới xung quanh. Và đó chính là lúc những lời dạy của Đức Phật có thể giúp chúng ta tìm thấy một con đường rõ ràng hơn. Câu hỏi đặt ra là, làm thế nào để chúng ta có thể áp dụng những lời dạy của Đức Phật vào cuộc sống hàng ngày trong một thế giới dường như rất khác so với thời đại của Ngài? Câu trả lời là, bất chấp những khác biệt về văn hóa và thời đại, những nguyên tắc cơ bản của Phật giáo vẫn còn nguyên giá trị như cách đây 2.500 năm. Vì vậy, nếu bạn đã sẵn sàng khám phá cách những lời dạy của Đức Phật có thể giúp bạn tìm thấy sự bình an, mục đích và sự cân bằng trong cuộc sống, hãy cùng tôi tiếp tục. Chúng ta hãy cùng xem xét cách thức mà tu Diệu Đề và Bát Chánh Đạo có thể được áp dụng trong những tình huống thường ngày, từ công việc cho đến các mối quan hệ cá nhân, và cùng đưa ra những ví dụ thực tế. Diệu Đề thứ nhất nói về khổ là một phần tất yếu của cuộc sống. Thay vì cố gắng trốn tránh hay phủ nhận nó, chúng ta có thể đối diện một cách cởi mở và chân thành và tìm cách giảm thiểu tác động của nó đến cuộc sống. Ví dụ, nếu chúng ta đang trải qua một giai đoạn khó khăn trong công việc, chúng ta có thể áp dụng Diệu Đề thứ nhất bằng cách nhận thức rằng căng thẳng và thất vọng là một phần tất yếu của trải nghiệm. Thay vì đổ lỗi cho sếp hay đồng nghiệp, chúng ta có thể lùi lại một bước và nhìn nhận tình huống từ một góc nhìn rộng hơn. Diệu Đề thứ hai nói về nguyên nhân của khổ, đó là tham ái và dục vọng. Thay vì để bản thân bị cuốn theo những ham muốn và ác cảm, chúng ta có thể học cách nhìn nhận chúng một cách khách quan và đưa ra những quyết định sáng suốt hơn. Ví dụ, nếu chúng ta muốn mua một món đồ mà chúng ta không thực sự cần, hãy dành một chút thời gian để suy nghĩ về lý do tại sao chúng ta muốn nó và liệu nó có thực sự mang lại giá trị cho cuộc sống của chúng ta hay không. Diệu Đề thứ ba nói về sự chấm dứt khổ. Điều này có thể đạt được khi chúng ta từ bỏ tham ái và dục vọng. Và Diệu Đề thứ tư nói về con đường dẫn đến sự chấm dứt khổ, đó là Bát Chánh Đạo. Con đường này cung cấp cho chúng ta một hướng dẫn thiết thực để phát triển sự tỉnh thức và lòng từ bi trong cuộc sống, từ chánh kiến đến chánh định. Tôi muốn nhấn mạnh một thời điểm quan trọng, đó là khi thực hành chánh niệm và lòng từ bi có thể thay đổi hoàn toàn một tình huống khó khăn, cho thấy tác động thực sự của việc đi theo con đường của Đức Phật. Ví dụ, hãy tưởng tượng bạn đang tranh cãi với một người bạn hoặc người thân và mọi thứ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát. Thay vì để cảm xúc lấn át, bạn có thể dành một chút thời gian để hít thở sâu và quan sát suy nghĩ và cảm xúc của mình một cách khách quan. Bạn có thể muốn phản ứng một cách phòng thủ hoặc hung hăng, nhưng thay vào đó, bạn có thể chọn phản ứng bằng lòng từ bi và sự đồng cảm. Vào lúc đó, bạn có thể nhận thấy tình huống thay đổi hoàn toàn và bạn có thể tìm thấy một giải pháp ôn hòa và hiệu quả hơn. Hãy cùng tổng kết lại những quy tắc đã thảo luận và cách thức áp dụng chúng có thể cải thiện cuộc sống của bạn, đồng thời nhấn mạnh rằng con đường của Đức Phật luôn rộng mở cho tất cả mọi người trong xã hội hiện đại. Tóm lại, những lời dạy của Đức Phật mang đến một hướng dẫn thiết thực để chúng ta phát triển sự tỉnh thức và lòng từ bi, và để tìm thấy sự cân bằng và mục đích sống trong một thế giới ngày càng hỗn loạn. Cảm ơn bạn đã cùng tôi khám phá con đường của Đức Phật. Nếu bạn có bất kỳ trải nghiệm hoặc câu hỏi nào về Phật giáo, hãy chia sẻ ở phần bình luận bên dưới. Và đừng quên đăng ký kênh để đón xem thêm nhiều nội dung về phát triển bản thân và tâm linh nhé.